Trời buồn trời đổ cơn mưa, người buồn cảnh có quy đâu bao giờ. Mấy ngày hôm nay miền Bắc ngày nào trời cũng mưa, lại phải bắt tay vào làm lồi cá kho. Trời mưa mà ăn cá kho thì chuẩn bài các bác nhỉ. Trước tiên phải rửa cá cho sạch sẽ đã. Kho cá mà có mấy lá gừng cực kỳ thơm luôn. Nãy trời vẫn còn mưa mà bây giờ nắng luôn được. Thời tiết mùa này thay đổi thất thường, ai mà sức khỏe yếu thì dễ bị ốm, và mình cũng nằm trong số đó. Chuẩn bị một số gia vị để làm nước sốt kho cá. Băm ít sả, ít ớt, cho thêm muối, mì chính, hạt nêm. Và đặc biệt cá kho thì không thể thiếu tương được. Chỗ mọi người có kho cá dùng tương không ạ? Mình cho thêm một ít nước sôi vào và khuấy đều. Mình lót vài lá gừng dưới đít nồi cho thơm và để không bị cháy khi kho cá. Hôm nay mình kho cá cùng với măng ngâm chua, đảm bảo là ăn cực kỳ tốn cơm luôn. Cho nước tương chuẩn bị sẵn và mình sẽ kho trong vòng 2 tiếng. Và đây là thành quả. Sau 2 tiếng có một nồi cá kho cực kỳ thơm và ngon luôn. Mời mọi người ăn cơm với gia đình mình nha.